Thưa ngài, chào mọi người. Mọi người khỏe không? Mọi người thế nào rồi? Chúng ta có tin nóng đây. Mọi thứ đều ổn. Israel đã quay đầu. Họ không thực hiện cuộc không kích sáng nay. Rất may mắn. Đó là một điều rất lớn. Tôi trân trọng điều đó. Họ đã huy động rất nhiều máy bay, sẵn sàng làm điều gì đó. Nhưng cuối cùng họ đã không làm. Chúng tôi rất vui vì điều đó. Vì thế, lệnh ngừng bắn vẫn đang được duy trì. Và tôi nghĩ chúng ta sẽ giữ được nó trong một thời gian dài. Ông có nói chuyện với Thủ tướng Netanyahu không? Ông nói gì với ông ấy? Có. Tôi đã nói. Tôi bảo ông ấy là phải cho máy bay quay đầu lại. Họ đang chuẩn bị xuất kích. Sau khi chúng ta đạt được thỏa thuận hôm qua, Israel đã đánh trả rất mạnh. Họ có quyền làm vậy, nhưng không ai nghĩ điều đó sẽ xảy ra. Họ đã đánh rất mạnh, và điều đó lẽ ra không nên xảy ra. Đêm qua Iran đã phản công dữ dội vì chuyện đó. Tôi không nghĩ họ sẽ làm vậy nếu không có cú đánh đầu tiên đó từ Israel. Và tôi đoán là vài phút sau, có một quả tên lửa được bắn ra mà không trúng mục tiêu nào, không gây thiệt hại gì. Sáng nay, Israel chuẩn bị trả đũa. Tôi nói với họ, phải gọi các máy bay về, như vậy là đủ rồi. Và họ đã làm vậy. Tôi rất trân trọng điều đó. Không ai thiệt mạng. Đó là điều đáng nói nhất. Nhưng thực tế là họ đã cho rất nhiều máy bay đi về hướng sai. Quý vị biết điều đó đúng không? Ông có muốn áp dụng hậu quả nào cho Israel hay Iran vì vi phạm thỏa thuận không? Không, họ chưa làm gì cả. Họ đã định làm. Nhưng rồi tôi đăng một thông điệp trên Truth Social và họ đã không làm. Thưa ngài, ông có tự tin điều này sẽ không xảy ra nữa, ví dụ trong vài tuần tới? Tôi nghĩ họ đã quá mệt mỏi vì chuyện này rồi. Tôi nghĩ họ cũng không muốn chuyện đó lặp lại nữa. Và Iran, nhân tiện, sẽ không có vũ khí hạt nhân. Iran có cam kết gì liên quan đến làm giàu uranium hôm qua không? Họ sẽ không làm giàu uranium và họ sẽ không có vũ khí hạt nhân. Họ biết điều đó. Họ sẽ tập trung trở thành một quốc gia thương mại mạnh. Họ rất giỏi buôn bán. Họ có rất nhiều dầu mỏ. Họ sẽ làm ăn phát đạt. Nhưng họ sẽ không có vũ khí hạt nhân. Vậy họ có hứa như vậy không? Tôi nghĩ hiện tại, điều cuối cùng mà Iran nghĩ đến là vũ khí hạt nhân. Ông có thể làm rõ ý thay đổi chế độ mà ông đăng trên Truth Social hôm trước không? Ông có muốn thay đổi chế độ tại Iran không? Không, đã từng có lúc nghĩ vậy. Nhưng không, tôi không muốn. Tôi muốn mọi thứ lắng xuống càng nhanh càng tốt. Thay đổi chế độ thường dẫn đến hỗn loạn, mà lý tưởng là chúng ta không muốn thấy hỗn loạn. Chúng ta sẽ xem mọi chuyện tiến triển thế nào. Người Iran là những thương gia giỏi. Họ giỏi kinh doanh. Họ có rất nhiều dầu. Họ sẽ ổn thôi. Họ sẽ xây dựng lại. Họ sẽ làm tốt, miễn là họ không có vũ khí hạt nhân. Còn lại thì họ sẽ làm rất tốt. Tôi đã nói suốt nhiều năm rồi, không thể để Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Không thể. Marco đâu rồi? Tôi nghĩ Marco đang ở đâu đó quanh đây. Quý vị biết đấy, ngoại trưởng vĩ đại của chúng ta không thể để Iran có vũ khí hạt nhân. Và tôi nói với quý vị, vũ khí hạt nhân là điều cuối cùng họ nghĩ tới hiện giờ. Họ thậm chí không muốn nghĩ đến nó. Và các phi công B-2 của chúng ta đã khiến điều này trở nên khả thi. Họ thực hiện một đòn tấn công tuyệt vời trong bóng tối, không trăng, không ánh sáng, không gì cả. Họ đánh trúng mục tiêu một cách hoàn hảo, xóa sổ mục tiêu. Báo chí thì lại rất thiếu tôn trọng. Tôi thấy bọn đưa tin giả CNN nói rằng có thể cú đánh không hoàn hảo. Không, đó là cú đánh hoàn hảo. Họ nói có thể đã phá hủy, nhưng đáng lẽ có thể phá hủy hơn nữa. Không thể nào phá hủy hơn được nữa. Tất cả đều trúng mục tiêu. Và những lời như thế thật thiếu tôn trọng với những thiên tài và người yêu nước đã lái những chiếc máy bay đó qua vùng nguy hiểm. CNN và MSNBC là nỗi ô nhục, và những kênh khác cũng vậy. Gần như tất cả đều đáng xấu hổ. Nhưng đây là một giai đoạn đáng kinh ngạc. Giờ chúng ta sẽ đến NATO và sẽ có một loạt vấn đề mới để giải quyết. Ông có gặp Zelensky khi đến đó không? Ông sẽ hỏi ông ấy điều gì? Có thể tôi sẽ gặp. Tôi sẽ hỏi, anh sao rồi? Anh ta đang ở trong một tình huống rất khó khăn. Lẽ ra không nên xảy ra như vậy. Ông nói vài ngày trước rằng Mỹ không nên phải tăng chi tiêu quốc phòng lên 5% GDP. Không, tôi chính là người đã đề xuất các nước phải trả mức đó. Họ đang gặp vấn đề với Tây Ban Nha. Tây Ban Nha lúc nào cũng gây rắc rối vì họ không đồng ý, và điều đó rất bất công với những nước khác. Vậy Mỹ sẽ không tăng chi tiêu lên 5%. Chúng ta nên đóng góp như những nước khác. Họ ở châu Âu. Chúng ta thì không. Nhiều khoản tiền đó được dùng để xây lại cầu đường ở châu Âu.
để xe thiết giáp có thể đi. Chúng ta đâu có cầu đường ở châu Âu đâu, nhưng chúng ta vẫn sát cánh cùng họ. Ông vẫn cam kết với điều 5 của NATO chứ? Tùy theo định nghĩa của quý vị, có nhiều cách hiểu về điều 5, quý vị biết điều đó mà. Nhưng tôi cam kết sẽ là bạn của họ. Tôi đã làm bạn với nhiều lãnh đạo trong số họ. Tôi cam kết giúp đỡ họ. Ông muốn vai trò của NATO là gì trong tương lai? Khi các quốc gia chia nhiều hơn, hệ thống sẽ thống nhất hơn. Chúng ta sẽ có hòa bình mạnh mẽ hơn, tốt hơn. Tôi nghĩ điều đó đang diễn ra. Khi tôi đến NATO lần đầu, họ gần như phá sản. Chuyện đó như đã từ lâu rồi, 9 năm rồi đúng không? Họ không đóng góp. Chỉ 7 trong số 28 quốc gia lúc đó đóng góp đúng, nhưng đóng cũng không nhiều. Tôi nói, mấy người đang phá sản. Tôi buộc họ phải trả tiền. Rồi sau đó tôi nói, phải tăng lên 4 hay 5%. Và giờ họ đang bỏ phiếu nâng lên 5%. Rất tốt. Nó giúp họ mạnh hơn rất nhiều. Nếu trong tuyên bố cuối hội nghị có câu về sự xâm lược của Nga, ông có chấp nhận không? Tôi phải xem kỹ đã, nhưng tôi muốn có thỏa thuận với Nga. Quý vị biết không, Vladimir gọi cho tôi. Ông ấy nói, tôi có thể giúp gì về Iran không? Tôi bảo, không, tôi không cần giúp về Iran. Tôi cần ông giúp về ông. Tôi hy vọng chúng ta sẽ đạt được thỏa thuận với Nga. Thật đáng buồn, tuần trước đã có 6.000 lính thiệt mạng, có thể hơn 6.500 người chết. Nga, Ukraine, một cuộc chiến sẽ không bao giờ xảy ra nếu tôi còn làm tổng thống. Chúc quý vị có chuyến bay vui vẻ. Thưa ngài, xin hỏi thêm một câu nữa về điều 5. Điều ông vừa nói có thể khiến nhiều người ở châu Âu lo lắng. Ông có thể làm rõ hơn không? Ông vẫn cam kết với phòng thủ chung chứ? Tôi cam kết với việc cứu sinh mạng con người. Tôi cam kết với sự sống và an toàn. Tôi sẽ đưa ra định nghĩa chính xác khi tôi đến đó. Tôi chỉ không muốn nói từ phía sau một chiếc máy bay. Còn về năng lượng, giá dầu hiện giờ ra sao? Ông có lo ngại không? Tôi thích tình hình hiện tại. Giá đã giảm gần 10 đô la hôm qua. Tôi đã đăng một thông báo kêu gọi giảm. Bởi vì khi năng lượng rẻ hơn, người dân có thể làm được nhiều điều hơn, sẽ ít xung đột hơn. Nó đã giảm. Và bộ năng lượng của chúng ta đang làm rất tốt. Chúng ta đang khai thác như chưa từng có. Chúng ta sẽ giữ giá thấp cho đến khi các cuộc chiến kết thúc. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Tôi sẽ gặp lại quý vị. Còn những tay nằm vùng của Iran ở Mỹ thì sao? Biden đã để lọt vào rất nhiều. Biden là một tổng thống bất tài. Ông ta không biết mình đang làm gì. Thậm chí còn hiếm khi ký tài liệu. Người khác ký thay bằng máy AutoPen. Một sự bất tài tột độ. Và tệ hơn hết là ông ta đã để rất nhiều tên nằm vùng của Iran lọt vào nước Mỹ. Nhưng hy vọng chúng ta sẽ xử lý được chuyện đó. Những gì Biden làm với đất nước này không bao giờ được quên. Ông có nghĩ mình xứng đáng nhận giải Nobel Hòa bình bây giờ không, thưa ngài? Breaking news. Everything good. Israel, as you know, turned back. They didn't do that raid this morning, fortunately. That was a big thing. Appreciate it. They had a lot of planes going, and they were going to do something, and they didn't do it. We're happy about that. Very happy about that. So the ceasefire is very much in effect, and I think we're going to keep it there for a long time. Did you speak to Prime Minister Netanyahu about that? I did. What did you tell him? I said, you got to turn back the planes. They were going to go because, look, they hit them very hard after we made the deal yesterday. They were entitled to, but nobody thought that would have happened. But they hit them very hard, and that shouldn't have happened. And then, as you know, Iran hit them very hard last night because of that. I don't think they would have, except for the first hard hit. And I guess a missile was launched a couple of minutes afterwards, which went nowhere, which hit nothing. And there was going to be a retaliation this morning by Israel. And I said, you got to call back the planes. It's enough. It's enough. And they did, which I respect very greatly. So nobody was killed. That was the story. But they had a lot of planes going in the wrong direction. You know that, right? Do you want any consequences for Israel or Iran for breaking? They didn't do anything. No, they didn't do anything. They would have if I put out a statement on truth, and they didn't do anything. Sir, how are you confident that this might not happen again?
couple weeks that Tired of it. I think they don't want it to happen again. And Iran's not going to have a nuclear weapon, by the way. I think it's the last thing on their mind right now. Mr. President, did Iran make any commitments yesterday about uranium enrichment? About what? About uranium enrichment and They're not going to have enrichment, and they're not going to have a nuclear weapon, and they know that. They're going to get on to being a great trading nation. You know, they're very good traders. And they're going to be a great trading nation, and they have a lot of oil. They're going to do well. They're not going to have a nuclear weapon. so did they The promise? last thing on Iran's mind right now is nuclear weapons. Can you clarify what you meant when you mentioned regime change in your Truth Social post the other night? Which, Regime change? Do you want to see regime change in Iran? no, if there was, there was. But no, I don't want it. I'd like to see everything calm down as quickly as possible. Regime change takes chaos. And ideally, we don't want to see so much chaos. So we'll see how it does. You know, the Iranians are very good traders, very good business people, and they got a lot of oil. They should be fine. They should be able to rebuild and do a good job. They're never going to have nuclear, but other than that, they should do a great job, which is exactly where I've been saying for years, you cannot let Iran have a nuclear weapon. But we're going to be with, where's Marco? I think Marco's here someplace. You know, our great Secretary of State. But we cannot let them have a nuclear weapon. They won't have a nuclear weapon. And I will tell you, the last thing on their minds is nuclear weapons. They don't even want to think about nuclear. And our B-2 pilots made this all possible. They had a magnificent hit in the dark of night with no moon, no light, no nothing. They hit the target perfectly, wiped it out. And the press is very disrespectful. I saw CNN fake news going, well, maybe it wasn't a perfect hit, it was perfect. They said maybe it did destroy it. We agree, it did destroy it, but maybe it could have destroyed it more. No, it couldn't have destroyed it more. Everyone hit, and it's very disrespectful to those great geniuses and patriots that flew those planes through tremendous danger. So CNN and MSDNC are a disgrace. And so are the others. I mean, they're pretty much all a disgrace. But it's an amazing period of time. Now we're going to NATO, and we'll get a new set of problems. We'll solve a new set of problems. Do you think you'll meet with Zelensky when you're there? Yeah, probably. I'll see him. Yeah. What would you say to him? Say, how you doing? It's tough. He's in a tough situation. Should have never been there. Sir, you said a couple days ago that you didn't think the U.S. should have to agree to the 5% increase in GDP on defense. No. Do you want to I was the one that said that's what they should be paying, as you know. No, I should do something. And they're having a problem with Spain. There's always a problem with Spain. Because Spain's not agreeing, which is very unfair to the rest of them, frankly. So the U.S. won't be increasing our GDP to 5%. We should pay what everyone else, you know, they're in Europe, we're not. You know, a lot of that money goes to rebuilding their bridges, their roads, so it can take heavy equipment. And, you know, we don't have any roads in Europe. We don't have any bridges in Europe. So, no, it wouldn't be quite the same thing for us. But we're with them. Are you still committed to Article 5 of NATO? It depends on your definition. There's numerous definitions of Article 5. You know that, right? But I'm committed to being their friends. You know, I've become friends with many of those leaders, and I'm committed to helping them. What do you want the role of NATO to be going forward once these other countries are spending I think more? by having a unified system, I think we're going to have stronger peace, better peace, and I think we have that. You know, when I went to NATO, they were broke. When I first started this whole thing, it seems like a long time ago, 9 years, right? But they were broke. I knew it immediately. I said, you guys are broke. They weren't paying their dues. 7 of the 28 countries, at the time it was 28, were paying their dues, but they weren't paying very much. NATO was broke. And I said, you're going to have to pay. And we did a whole thing, and now they're paying a lot. Then I said, you're going to have to lift it to 4% or 5%, and 5% is better. And they just, I guess they're voting on that today, but they're going to be lifting it to 5%. That's good. It gives them much more power. Mr. President, if there's language in the final summit declaration about aggression by Russia, would you be okay with that kind of language? Well, I'll have to take a look at it, but, you know, I'd like to see a deal with Russia. As you know, Vladimir called me up. He said, can I help you with Iran? I said, no, I don't need help with Iran. I need help with you. And I hope we're going to be
getting a deal done with Russia. It's a shame. 6,000 soldiers died last week. More, 6,500 soldiers died last week. Russia, Ukraine, a war that never would have happened if I was president. So enjoy your flight. Let me ask you one more follow-up. In your comments just now about Article 5, that will probably make some people in Europe concerned. Can you clarify what you mean? Are you still committed to mutual defense? I'm committed to saving lives. I'm committed to life and safety. And I'm going to give you an exact definition when I get there. I just don't want to do it on the back of an airplane. Okay? And one other question on energy. What's your take on the oil price situation right now, and are you concerned? Great. I love it. It dropped almost $10 yesterday. I put out a statement, get it down, because a lot of people aren't able to do things when the energy goes down. We're going to have a lot less conflict. So it came down, and our energy department's doing a great job. We're drilling like we've never drilled before. We're keeping it down. We're going to keep it down until all these wars are settled. Thank you very much, everybody. I'll see you. Iranian sleeper cells in the United States. Biden led a lot of super cells, and Biden was an incompetent president, had no idea what he was doing. He hardly ever signed a document. Other people signed documents for him with the auto pen. It was gross incompetence. And among everything else, he let a lot of super cells in, many from Iran. But hopefully we'll take care of them. What Biden did to this country should never be forgotten. Sir, do you think you'll get the Nobel Peace Prize now, sir?